Good evening, guys. Today we have the first. Oh no, it's not. Today we have the first lecture is leader is lost as usual, and the FCE trainer. This is the B2 certificate in English. It is not hard because you guys been through lots of trainings based on the designed exercises. So please look at the B2 FCE level, which is IS 5.5 or 6.0. Yeah, so this is the paragraph that we are going to learn today. First of all, we will base on this paragraph, and second of all, we will get based on the leader is lost, and this is the one that we should go through. So get two in one. First of all, is this one. It was late afternoon when Liam stepped off the train, made his way quickly out of Uton station. So first of all, you step off the train, step off the train, step on the train, step on the car, step in the car, step off the car. So we usually use the word step off once we want to get out of a transport. So right here, we have a very good idiom in English, which is to be off, okay, sorry, which is off the wagon. Off the wagon, okay, once we use the word step off, okay, step off. I will step off the track. If the track is not suitable for me, I will step on the track. If I think the track is 100% appropriate for me, idiom right here, off the wagon. So if you are off the wagon, it means that you step off you step off the intended track for you. Or first of all, we have the action verb step off. We step off the intended track for you. Second of all, you will lose your directions. Not only you lose your directions, but also you lose yourself. So once we say that I am off the wagon again, it means I step off the intended track that people plan for me. I lose my directions. I lose myself. I have no idea who I am anymore. So right here, I have no idea. Instead of saying I don't know in IELTS and academic English, I have no ideas who I am anymore or what I'm going to do for my life. For example, okay. So once you're off the wagon, you lose your directions, you lose yourself, and once you lose directions and you lose yourself, you are going to be misled. Okay, misled by wrong people. Misled, please think of the word like mislead. Mislead is okay, this word comes from the word lead. I am an English teacher, so I am going to lead you to the right class. But if I don't know how to teach, I don't know what kind of book is good for you, I don't know which program is good for you, I will say that I will mislead you to the wrong class, to the wrong course, to the wrong program, because I don't hold good knowledge of what kind of teaching material I should use to teach you. So once you mislead somebody, that means that you lead somebody in the wrong way. Lead somebody in the wrong way. So right here, once you are off the wagon, you will be misled by wrong people. You will be lured, okay, you will be lured into wrongdoings. People never use the word wrongdoings in their daily life English conversations because once they think of their actions, they usually say that today I perform a wrong actions, but they forget to say that today they perform wrongdoings. Wrongdoings means wrong actions, wrong behavior, wrong act in English. So we have the word wrongdoings, which is like this. Learn, to be learned, it means that you learn. You lure somebody to do something for you. Lure here that means that you mislead people. You trick people into your own game to gain benefits. That is called
Lure. So right here, off the wagon. We off the wagon, we lose directions. We are not only be misled by wrong people, but also be lured into wrongdoings, into wrongdoings. So this is the case. Okay, so right here we have the word, the next one. As ever in autumn, it was damp, cold, and windy with low clouds racing across the darkening sky. Okay, very good description. Low clouds racing across the darkening sky. Okay, so once we think of the sky, okay, we think of the crystal, okay, the crystal blue sky. People usually use the word crystal in front of the color blue to say that it is okay, it is so blue. Okay, the sky looks so beautiful. You will use the word crystal blue sky, no dark clouds in the sky, only white clouds and the blue skies. And the next one, you have the word like this, crystal blue sky, or we can think of the word like, okay, the dark clouds. So once the sky is going to rain or is going to drop the rain, okay, sky drops the rain. Once the sky drops the rain, it means that it's going to have, the sky is going to have lots of dark clouds. And once, okay, you see the dark clouds overwhelm, okay, the sky, we have the action verb overwhelm. When you overwhelm something, it means, okay, you take over, you fully take over that kind of thing in an unexpected way. So we have the action verb take over, something like this. So right here, dark clouds, okay, the dark clouds overwhelm the sky, or the dark clouds, okay, be blown away, okay, by the wind. So if you want to say that the luck come to me, so okay, the luck finally comes, the luck finally comes to me because okay, the dark clouds okay are blown away by the wind. So people usually say that, oh, my day has come. Yeah, here my day has come. The okay, my luck, okay, my time comes. Okay, my time comes. Finally, the dark clouds are blown away, are blown away. So we have an idea, it's not an idiom, but it's just a saying, a normal saying in daily life English conversation. People will say that the dark clouds, okay, the dark clouds are blown away by, okay, are blown away finally. It means that your unlucky days finally end. Your mysterious and miserable life finally ends. When you say that something finally ends, you will say, oh my gosh, the dark clouds in my sky are finally blown away, something like this. So right here, we have the word dark clouds, and continue with our lesson. We are going to have a structure like this. Okay, so right here, oh, the internet is so slow today. He thought about taking the bus into town, but remembered how infrequent they were and decided to go on foot instead. Infrequent, it means unusual. So it's like you are talking about your behavior, you are talking about the way that you think or the behavior, or we can use the word like manner. So when once one day we feel so strange deep down inside our hearts, so we start to act, okay, abnormally. Once you start to act abnormally, you can say that, oh, I am not being myself today. Okay, I'm not being myself today. Once you are not being yourself today, you can say that you, okay, you are experiencing an unusual unusual behavior, or people are going to say that, okay, infrequent behavior. We have something like this: unusual behavior, infrequent behavior. uh, right here, infrequent behavior, this kind of behavior has never
come across your mind. But today, you choose this kind of behavior to behave towards somebody. So it means that you make other people hurt. You make other people disrespect you, and you make other people feel so surprised by the fact of you, okay, changing a lot. So we have the word like abnormal. Abnormal is not something, okay, which is not normal. Something is not usual, which is unusual. Something is not frequent, which is infrequent in English. Something like this. Okay, so please remember we have the action verb act, and we also have the action verb behave. Behave, it means that the ways that you respond to, okay, respond towards towards somebody. And that kind of way is I behave like this towards other people because I feel something, okay, something, or I feel this, or I feel that. So we have the word behave towards people. It means that the way that you perform your actions, the way that you respond, that you physically, physically respond, other to other people, the way that you mentally interact towards other people. So it's not just about physically responding, but it is so much about the mentally, the kind of mentally interactions towards other people. So once you want to use the word behavior, you need to understand one thing. First, your action. Second, your gesture and the poster. Okay, we have the word poster. Poster, that means that your body language. The body language. Gesture means your facial expressions. So we have two kinds of things like this. Okay, so right here, he thought about taking a bus into a town, but remembered how infrequent they were. It means that he looks at the bus, or he looks at the bus system, and he feels something strange about the bus, or he feels something strange about himself. This is the very first time he chooses to travel by bus. So he questions so many questions about his behavior. And at this point of questioning his own behavior, he just decides to go on foot instead. Yeah, please, whenever you write or speak, please try to use the word instead. Don't ever miss out using the word instead. So right here, instead of going to school, I study online, for example, instead of a verb in English or a noun in English, and then your full sentence, right here. Instead of talking to my friends, I chose to talk to myself in order to gain deeper understanding of my own characteristics and my own behavior, for example. Or you can use the word instead like this. Okay, you talk about so many things, and then the conclusion. Once you give the conclusion, you are going to give a conclusion based on only one sentence. And this kind of sentence, we have the word instead at the end of the sentence. It's like, oh, today the weather is so nice, even in the pandemic. So I choose to turn on my TV and watch Netflix, in the garden, in the garden instead. It means that you don't want to do any other things, but you choose to do this kind of thing instead. Okay, so right here we have the word instead like this. So yeah, once you choose to do something, please remember the word evaluate. I evaluate many options before I choose. And once I, okay, after I evaluate, I need to consider all kinds of, all sides of the matters. I need to consider all sides of the matters. After I consider all sides of the matters, I'm going to choose. And once I choose, and when I choose, I will stick, to my choice. I will stick to my choice. I will stick to my option, forever. It means that you are a persistent person, a kind of person who never change under any circumstances. Persistent is the good characteristic. You never change under any circumstances. Under, any circumstance, it means that, no matter how hard the situations are going to be,
I will never change. Okay, I will never change. I will never change. So once I never change, I can say that I am a persistent person. And being persistent, it means that you will recognize your abnormal behavior. And once you recognize your abnormal behavior, you are going to stop yourself from performing an act to turn your thoughts into reality. So that is the reason why this man say that he thinks about taking the bus, but then he recognizes that, oh my gosh, this is the first time I take a bus. So I stop thinking about taking the bus and I want to do the thing that I usually do, that is go on foot, which is walk. There was hardly anyone around. Yeah, lovely. It is okay, lovely. The way is once we use the word hardly, which is the same as the word no in English. So right here, okay, it's been a long time that you guys haven't used the word like barely, barely or hardly, barely or hardly. Once you use the word barely or hardly, because okay, please remember this is a polite way to say no. Okay, instead of saying that I have no money, I can say, oh, I barely have. Okay, I barely have money. Okay, money on me, or I hardly have money on me. So the word barely and hardly, specifically, people will replace the word doesn't, don't, and didn't with the word hardly and barely. People say that I don't, okay, I don't like you. That is so true, but so hurt. So instead of saying straightforward like this, you can say that, oh, I'm sorry, but I barely like you. I hardly like you. So barely and hardly, okay, it's the word for us to replace the word doesn't, don't, and didn't in English. So this is the way. So right here, there was hardly anyone around, which means there was nobody around him. There was nobody on the street. Only this guy walking, okay, to somewhere that I didn't know yet. So right here, okay. First of all, we study by this paragraph, but it's been 20 minutes already for the English lecture. So right now we need to fill our academic literature by cái Vietnamese lecture. Như vậy sau 19 phút nghe giảng về phần tiếng Anh thì ở đây thì mình sẽ triển khai về phần song ngữ để cho lớp của mình nắm được cái gọi là cái giọng điệu và cái cảm xúc của văn tự tiếng Anh thì ở đây mình đang sử dụng cái cuốn được gọi là FCE Trainer. Đây là cái cuốn sách của mình. Mình kết hợp giữa IELTS và kết hợp giữa Cambridge để hai bên nó cộng hưởng với nhau, kéo lại cái trình độ tiếng Anh rất là nhanh. Thì ở đây đây là bằng B2 mà rất là nhiều bạn mong muốn được lấy. First Certificate Trainer, nó sẽ có đến 6 cái bài test trong tiếng Anh. Rồi như vậy ở đây thì một trong những cái từ mà mình lấy ra được từ cái đoạn văn đầu tiên là từ step off. Step off chỉ đơn giản là tôi bước xuống thôi. Tôi bước xuống taxi hoặc là tôi bước xuống một cái phương tiện gì đó. Rồi sau khi tôi bước xuống thì tôi bước lên lại, tại vì tôi sẽ đi đến một cái chỗ nào đó. Thì step off đơn giản là mình hạ chân bước xuống. Step on có nghĩa là mình nâng chân mình bước lên một cái gì đó. Và gọi là cảm thụ văn chương một cách sâu xa hơn thì người ta sẽ có được một cái cấu trúc trong tiếng Anh là off the wagon. Nếu ai mà mê showbiz của nước ngoài và mình hay coi những cái kênh như là TMZ hoặc là MTV này nọ thì mình sẽ biết được cái gọi là thành ngữ off the wagon nó xài rất là nhiều. Như vậy là ví dụ như là mình mất phương hướng trong cuộc sống nè, rồi mình gọi là thả lỏng bản thân chơi bời này nọ, mình gọi là mình làm tổn thương bản thân mình, nhưng mà mình lại cảm thấy rất là gọi là thoải mái và hài lòng. Như vậy cái sự thoải mái hài lòng trong những cái sự buông thả về bản thân và mất phương hướng thì người ta sẽ dùng từ off the wagon. Như vậy khi tôi off the wagon thì có nghĩa là tôi gọi là tôi đi sai đường rồi, tôi không có đi trên cái con đường mà tôi chọn. I do not step on the track that I choose. Và tôi gọi là tôi bước xuống, ok, tôi ra khỏi cái quỹ đạo của con đường mà tôi chọn. Thì thay vì mấy bạn dùng cái từ choose là mấy bạn chọn cái gì,
thì trong tiếng Anh có một cái cấu trúc rất là hay. Tôi sẽ lấy tính từ tôi đi chung với danh từ là đương nhiên rồi, nhưng mà nếu mà từ nào nó không có cái thể tính từ của nó thì mình phải sử dụng cái verb 3 ed. Thì verb 3 ed của từ choose thì mình đang có cái từ được gọi là chosen. Như vậy cái gì đó chosen có nghĩa là cái gì đó đã được chọn. Thì thay vì mình nói là tôi sẽ gọi là tôi bị văng ra khỏi, hoặc là tôi gọi là tôi mất phương hướng cái con đường mà tôi chọn, thì con đường tôi chọn là my chosen track, my chosen track. Mà con đường mà người khác mà người ta hoạch định cho mình thì mình sẽ dùng từ the intended track hoặc là the planned track. Mình có cái từ mà hoạch định, đây là động từ mà vừa là danh từ trong tiếng Anh. Thì cái gì đó mà người ta hoạch định cho mình thì mình sẽ có cái verb ed là planned, và ai đó dự định cho mình cái gì đó là intend, và cái gì đó được dự định thì mình đang dùng verb ed là intended. Và mấy bạn hãy nhớ là verb ed thì nó có nhiều thể của nó lắm, và một trong những cái thể mà người ta dùng nhiều nhất là verb ed thay thế cho tính từ để diễn tả coi cái danh từ đó mình đang muốn nói đến là nó mang cái nội dung gì. Thì đây là mình đang nói về con đường là track, và mình muốn nói rằng là đây là cái con đường mà người khác hoạch định cho mình. Thì cái từ hoạch định, động từ của nó là intent, và bây giờ mình muốn nói rằng là người ta hoạch định, có nghĩa là nó được hoạch định, nó bị hoạch định, thì mình sẽ dùng verb ed thay thế cho tính từ là intended track. Như vậy ở đây tôi bị văng ra khỏi cái con đường mà người ta hoạch định cho tôi, có nghĩa là tôi off the wagon rồi, và tôi mất phương hướng. Từ lose có nghĩa là mất, có nghĩa là mất mát. Mình mất một cái gì đó, mình mất một cái gì đó, từ con người cho đến động vật và cho đến sự vật và sự việc, hoặc là về tài sản, người ta vẫn dùng từ lose trong tiếng Anh. Và mình mất phương hướng là directions, mình mất bản thân của mình là lose yourself. Và lúc đó thì mình sẽ có một cái cấu trúc là gọi đệm trong tiếng Anh. Trong một câu nói trong tiếng Anh, mấy bạn có thể đệm thêm 2 câu để giúp cho mấy bạn kéo dài thời gian để nghĩ ra ý tưởng khi mà mình bí ý mình nói với người ta. Sau đó thì mình để kéo dài thời gian thì mình hãy đệm thêm một vài câu, giống như mình nói trong tiếng Việt ấy. Nói trong tiếng Việt rồi mình nói xong cái ý chính rồi mình không biết nói cái gì cả, thì bắt đầu mình vui vui cười cười nói này nói nọ, thì gọi là đệm thêm, được gọi là paraphrase trong tiếng Anh. Thì đây mình có thể nói là tôi chả biết, tôi còn không biết được tôi là ai nữa mà. Thì thay vì mình nói là I don't know thì mình đang nói dùng cấu trúc là I have no idea who. Ở đây thì tiếp theo thì tôi mất phương hướng, tôi đánh mất bản thân, tôi không biết tôi là ai. Thì người ta hay nói rằng là tôi gọi là tôi bị người khác sai khiến, hoặc là tôi bị người khác khiến làm cái này khiến làm cái nọ, nhưng mà theo cái điều sai lầm. Như vậy mình bị người ta khiến làm này khiến làm nọ, nhưng mà theo cái lối sai á, thì người ta sẽ dùng từ mislead. Tại vì cái bản thân của từ lead có nghĩa là mấy bạn lãnh đạo người ta làm cái gì đó, mấy bạn hướng dẫn chỉ dẫn người ta làm cái gì đó. Như vậy cái từ lead ngoài nghĩa có nghĩa là mình lãnh đạo, thì người ta dịch một cách được gọi là gần gũi trong cuộc sống, là mình chỉ dẫn, mình hướng dẫn người ta làm cái gì đó hoặc là đi đâu đó, thì người ta sẽ dùng từ lead. Lead là nghĩa chuẩn và nghĩa đúng là mình lãnh đạo, mình hướng dẫn một cách đúng. Và còn mislead có nghĩa là mình chỉ sai, mình cố tình mình chỉ sai, mình cố tình mình hướng sai người ta, mình cố tình mình khiến cho người ta làm cái điều gì đó sai, thì mình sẽ dùng từ mislead trong tiếng Anh. Và ở đây thì mình đang dùng cấu trúc bị động là ai đó bị sai khiến một cách sai lầm bởi những cái người mà không tốt. Và tiếp theo thì lure có nghĩa là dụ ai đó làm cái gì đó, lure somebody to do something, tôi bị dụ vào những cái hành động sai lầm. Thì trước giờ thì mình chỉ nhớ một cái từ được gọi là hành động sai lầm, thì người ta hay dịch là wrong actions, nhưng mà nếu mà nâng cấp văn chương lên thì người ta sẽ dùng từ wrong doings. Và đơn thuần nói trong cuộc sống thì người ta lại có từ mistakes trong tiếng Anh là như thế. Rồi ngoài ra thì cái thứ nhất là nói về cái thành ngữ là off the wagon, và cái thứ hai thì trong cái đoạn văn thì mình đang có cái từ mà bầu trời. Bầu trời thì người ta hay gọi là bầu trời trong trẻo và rất là đẹp, xanh tươi, thì người ta hay dùng từ crystal blue sky. Và cái từ crystal thì nó đệm trước cái màu sắc rất là nhiều. Khi mà nói về nước, khi mà nói về bất cứ cái gì mà nó trong veo á, thì mấy bạn sẽ dùng từ crystal, thì nó đệm thêm thôi chứ nó không có nghĩa gì. Tại vì crystal bản thân nó giống như pha lê, thì người ta đệm vô để người ta nói một cái gì đó nó mang cái tính chất là trong trẻo và rất là đẹp. Và tiếp theo thì nói về bầu trời, trong cái đoạn văn mà mình hoạch định ra thì mình có được cái cụm từ được gọi là những cái đám mây đen. Thì khi mà nói về những cái đám mây đen thì người ta hay gọi là trời mưa. Nếu mà nói về trời mưa của tiếng Việt của mình thì người ta sẽ ghi là sky rains. Trời là sky, còn rain là động từ trong tiếng Anh. Và lý do mà rain thêm s là tại vì đứng sau he she it và danh từ số ít thì động từ nó thêm s.
đây là cái cách nói của tiếng Việt và sai lầm hoàn toàn trong tiếng Anh. Tại vì tiếng Anh người bên nước ngoài thì bầu trời là bầu trời, chứ bầu trời không thể nào mà tạo ra mưa cả. Mưa là chỉ rơi từ đám mây mà thôi. Như vậy ở đây là cách nói sai lầm hoàn toàn của tiếng Anh. Và mình muốn nói là trời mưa, như tiếng Việt thì người ta sẽ có một cái cấu trúc trong tiếng Anh được gọi là oh gosh, it rains, xong hết. Như vậy trời mưa mình sẽ dùng từ it rains, và trời gọi là nhỏ hạt mưa thì người ta sẽ gọi là sky drops the rain. Okay, the sky drops the rain. Cấu trúc này thì người ta cho là đúng, tại vì trên trời nó nhỏ từng giọt xuống, và những cái nhỏ từ đâu thì mình lại nêu cụ thể ra. Thì the dark clouds drops the rain, nếu mà mình muốn nói rằng là những cái giọt mưa nhỏ từ những cái đám mây đen, ví dụ là như thế. Rồi bây giờ mình nhìn xa hơn, từ cái cụm nói rằng là trời mưa, những đám mây đen nhỏ giọt mưa, thì mình hay có cái từ được gọi là chiếm ưu thế, thì người ta sẽ dùng từ take over. Còn cái gì mà gọi là nó lấn áp mình quá nhiều đi, quá tải đi, lấn áp quá tải, thì mình sẽ có từ overwhelm. Như vậy những cái đám mây nó lấn áp quá tải trên bầu trời thì là the dark clouds overwhelm the sky, hoặc là công việc lấn áp quá tải tôi, work overwhelms me for example. Và cách nói trong tiếng Anh thì là khi mà mình thấy những đám mây đen, rồi tí nữa mình thấy crystal blue sky, một cái bầu trời trong trẻo, thì mình hay có cách nói rằng là những đám mây đen đã bị thổi đi bởi một cái làn gió. Thì do là khi mình học tiếng Anh thì ít có ai mà gộp vô cái tiếng Anh đời thường với cái tiếng Anh học thuật. Tại vì khi mà người ta dạy tiếng Anh học thuật, người ta toàn là dạy giải đề thôi, và lúc đó thì mình đi thi thì mà đánh hên xui, chứ mình không hiểu gì cả, mà rất là dễ lấy là 6.5 hoặc là 6.0 khi mà mình làm lội. Tại vì cái bằng của nó là nó đã xác định bỏ ra 4.750.000 là có thể lấy được 5.0 đến 5.5 rồi, và may mắn nhất là 6.5 là cái tiền mà quốc tế trả ngược lại cho mình cái văn bằng ấy. Do đó từ 6.5 trở xuống nó không có giá trị ở bên nước ngoài hoặc là cho cái thị trường Việt Nam về sau, thì mấy bạn lưu ý là lấy từ 7.0 lên dùm teacher thôi. Rồi như vậy ở đây thổi bay đi, thì thổi cái gì đó bay đi thì mình sẽ dùng cấu trúc được gọi là blow cái gì đó away. Và cái cấu trúc thổi bay đi này thì ở đây mình đang dùng cái cấu trúc bị động là cái gì đó blown away, blow, cái blow on. Ở đây thì những đám mây đen bị thổi bay đi. Và bây giờ mình lại nghiên cứu về những cái gì mà nó cảm thụ từ văn chương, nó liên quan đến cuộc sống. Thì ở đây nó đang có cái cấu trúc được gọi là những đám mây đen đã biến khỏi cuộc đời tôi, hoặc là mình có thể nói rằng là thời của tôi đã đến, my time comes, hoặc là gọi là cái gọi là cái thời khắc của tôi đã đến, my day has come. Và trong cái thời khắc, trong ngày hôm nay tôi sẽ tạo được một cái gì đó nó lớn lao, make a change, thì người ta sẽ dùng từ my day has come. May mắn đã đến với tôi, the luck finally comes to me. Như vậy ở đây thay vì mình nói rằng là thời tôi đã đến, thời khắc của tôi đã đến, may mắn đến với tôi, thì người ta có thể dùng một cách nói mà nhân gian, người ta hay dùng là my dark clouds are blown away finally. Và dark clouds ở đây là cái cấu trúc mà gọi là châm biếm cho cái từ được gọi là bad luck. Okay, bad luck, bad luck. Và trong tiếng Anh thì người ta hay gọi là châm biếm của tiếng Việt, thì mình đang có cái từ trong tiếng Anh, danh từ là implication. Đây là danh từ trong tiếng Anh. Thì ví dụ mình xài cái từ này và người ta hay hỏi là bạn có ẩn ý gì vậy, thì người ta sẽ có cái động từ là imply trong tiếng Anh. Mấy bạn đừng có lẫn lộn từ imply với từ apply. Apply là mấy bạn vận dụng cái gì đó vào trong cuộc sống, apply cái gì đó into cái cuộc sống của mấy bạn. Còn imply là bạn ẩn ý gì vậy. Như vậy người ta có thể nói là cái gọi là cái từ dark clouds ẩn ý gì vậy, what do the dark clouds imply. Đơn giản là như thế. Và tôi ẩn ý rằng I imply that, và sau đó mình giải thích ra là mình ẩn ý cái gì, là ví dụ là như vậy. Như vậy nói về ẩn ý thì mình đang so sánh giữa cái từ dark clouds đối với cái bad luck trong cuộc sống của mình. Thay vì tôi dùng bad luck thì nó quá là thẳng, nói thẳng trong tiếng Anh gọi là she is being straightforward. Straight có nghĩa là đi thẳng, còn forward có nghĩa là tiến lên. Như vậy vừa đi thẳng vừa tiến lên, thì đây là đây là cái từ mà để diễn tả là mình gọi là ruột để ngoài ra đó. I am being straightforward. Tôi nói những gì tôi nghĩ. I express what I think. Nói đơn giản quá thì bây giờ mình sẽ dùng cái từ diễn đạt trong tiếng Anh. Tôi diễn đạt những gì tôi nghĩ, thì diễn đạt có nghĩa là mình nói ra. I express what I think, những gì tôi nghĩ, có nghĩa là tôi being straightforward, tôi ruột để ngoài ra. Rồi, như vậy là mình đã xong cái nhánh thứ hai, nói về dark clouds, châm biếm cho cái cấu trúc bình thường
là từ gọi là không may mắn, bad luck. Rồi ở đây mình đang có một cái nhánh thứ ba là từ behavior và manner. Đa phần mình dùng từ behavior là hành vi ứng xử, nhưng mà khi mà mình gọi là mình có cảm xúc quá nhiều trong cái tình huống đó thì người ta sẽ dùng chữ manner. Tại vì nói về từ behavior là những cái hành vi gì đó mà nó trong cuộc sống, nói về sinh viên, học sinh. Còn đối với người lớn thì người ta sẽ dùng từ manner rất là nhiều. Khi mà mình gọi là mình hành động một cách bất thường ấy, bình thường là dùng từ normally, bất thường là dùng từ abnormally, thêm cái ab ở phía trước là nó biến hóa được cái từ này lên. Như vậy tôi hành động một cách bất thường, có nghĩa là tôi không phải là tôi ngày hôm nay. Như vậy tôi không phải là tôi. Đừng dịch là I am not me today, mà phải là I am not being myself today. Và hành vi của tôi thật là không không như thường lệ. Không như thường lệ là một cách nói nhẹ, ok, giống như là nói nhẹ, nói giọng, cho cái cách mà nói thẳng là bất thường ấy. Thay vì mình chửi người ta bất thường thì mình nói ôi bạn không như thường lệ thôi, nghe cho nó gọi là đỡ có, gọi là đỡ có nhục, hoặc là đỡ có tổn thương, gây sát thương cho người ta. Thì ở đây là unusual behavior, không như thường lệ. Và mình hay có cái từ thường xuyên, gọi là usually. Như vậy tôi làm cái gì đó không như thường lệ, unusual behavior, hành vi không như thường lệ. Và ngoài ra, ngoài cái từ usually ra, mình còn có cái từ được gọi là frequently, là thường xuyên trong tiếng Anh. Đây là cái gì mà kết thúc bằng ly, là tại vì tôi muốn diễn tả cái hành động của tôi nó làm theo cái mức độ như thế nào trong cuộc sống. Tôi làm thường xuyên, tôi luôn luôn làm, hay tôi thỉnh thoảng làm. Và tiếp theo thì mình lại có cái tính từ là usual hoặc là frequent trong tiếng Anh, cái gì đó xảy ra ở mức độ thường xuyên. Đây là tính từ. Và mấy bạn đã học tính dùng với cái gì, tính dùng với răng, tính dùng với cái gì, tính từ thì nó sẽ đứng sau tính từ thêm ly, là như thế. Ví dụ như cực kỳ như thường lệ, extremely usual, ok, tuyệt đối như thường lệ, yeah, absolutely frequent, for example. Và nói về behavior thì mình không thể bỏ quên cái cách mà mình nói tôi ứng xử như thế nào đối với mọi người xung quanh, mình ứng xử như thế nào đối với người ta. Thì mình sẽ có cấu trúc là behave towards. To thôi á thì nó chỉ có nghĩa là đi và điểm đến, đi là go, điểm đến là to. Còn mà mình ứng xử một cách mà tương tác, mà mình đối xử với người ta như thế nào, thì mọi người thông dùng sẽ dùng từ towards. Rồi behave towards người nào đó một cách là gọi là behave, nó sẽ có những cách nói như thế này. Ở đây thì mình có thể là gọi là mình behave theo kiểu mà tay chân của mình, ngôn ngữ cơ thể đấy, tôi đáp lại bằng chính cái ngôn ngữ cơ thể của tôi. Thì thay vì mình nói thẳng ra là body language, thì người ta có cấu trúc là cái gì liên quan đến thể chất là physical. Như vậy physically respond to other people. Khi mấy bạn mà thấy cái gì mà khổ thì khi mà viết thì cứ ghi là khổ, nhưng mà khi đọc thì cái gì mà bỏ nó đi, chỉ cần đọc là physically mà thôi. Như vậy gọi là tôi đáp lại bằng cái hành động của tôi đối với mọi người, hoặc là tôi đáp lại gọi là bằng cái gương mặt cử chỉ, bằng cái gương mặt của tôi đối với mọi người. Như vậy những cái gọi là những cái biểu hiện của mình trên gương mặt á, người ta sẽ dùng từ gesture để là nâng cấp lên cho mình biết được cái từ mà để diễn tả cái biểu hiện trên gương mặt của tôi là gì, thì tôi sẽ dùng từ gesture. Còn nói về ngôn ngữ cơ thể thì mình có một từ thôi, là cái cách mà mình hành vi, mình ứng xử như thế nào, bằng tay bằng chân, đi đứng như thế nào, ngồi như thế nào, mắt như thế nào, thì người ta sẽ dùng từ posture. Như vậy tất cả những cái gì mà hành động dựa trên cơ thể của mình nó đều carry một cái meaning hết, có nghĩa là nó đều mang một cái nghĩa. Và trong tiếng Việt là nó mang một cái nghĩa xấu, nó mang một cái nghĩa tốt. Thì trong tiếng Anh thì nó y khung như thế, carry, ok, carry typical meanings, những cái nghĩa mà gọi là nó đặc trưng, meanings. Và đây là cách mà mình nói trong tiếng Anh. Như vậy cái ngôn ngữ cơ thể của tôi, cái gọi là cái cảm xúc trên gương mặt của tôi, nó gọi là nó mang những cái ý nghĩa đặc trưng, hoặc là nó truyền tải những cái năng lượng tiêu cực và tích cực. Truyền tải thì mấy bạn hãy nhớ đến từ transfer, nó đến truyền tải năng lượng tiêu cực, hoặc là tích cực thì đơn giản thôi, transfer positive hoặc là negative feelings towards somebody, towards hoặc là to cũng được, somebody là như thế này. Như vậy khi mình muốn nói trong tiếng Việt hiện tại bây giờ, người ta hay nói là bạn truyền tải năng lượng tiêu cực đến tôi, hoặc là bạn truyền tải năng lượng tích cực đến tôi, hoặc là tôi gọi là tôi cảm nhận được cái năng lượng tiêu cực và năng lượng tích cực của bạn. Thì mình đang có từ truyền tải là từ transfer, và cái gì đó nó mang những cái ý nghĩa đặc trưng thì mình hãy nhớ đến cấu trúc là carry typical meanings. Và nói đến mang ý nghĩa đặc trưng thì người ta hay nói là lời nói của tôi nó không có trọng lượng đối với cô ấy.
Đấy là cách nói trong tiếng Việt. Còn trong tiếng Anh, khi mà mình cảm thụ được văn chương và mình đọc được rất nhiều sách thì mình sẽ có được một cách nói là oh, my words are weightless. My words are weightless. Okay, to her. Đây là lời nói của tôi nó không có trọng lượng cho cô ấy. Hoặc là lời nói của tôi, okay, my words carry, okay, no weight. Okay, no weight to her. Nếu bạn ăn uống hoặc là có một cái gì sản phẩm gì đó về ăn uống thức uống trong trong nhà mấy bạn á, mấy bạn mở lên nghe cái label, nghe cái nhãn hiệu thì mấy bạn sẽ có thấy được cái khối lượng tịnh hoặc là trọng lượng, thì người ta đang dùng từ weight và người ta cũng dùng cái từ weight cho cân nặng luôn. Thì ở đây mình nói là không có trọng lượng là weightless và không có mang một cái gọi là không có mang một cái trọng lượng gì hết là carry no weight. Như vậy tiếng Việt đôi khi nó dịch y chang trong tiếng Anh, nhưng mà do là mình không có cảm thụ văn chương nhiều bằng cách đọc sách thì do đó mình sẽ nghĩ nó rất là cao xa và mình dịch bằng Google nó sẽ sai hết trơn luôn. Và cuối cùng thì ở đây mình đang có hai cách nói cấu trúc là instead of có nghĩa là thay vì, hoặc là barely hardly là thay cho cái lời nói không, tôi không làm cái này, tôi đã không làm cái kia. Thay vì nói thẳng là tôi không thì mình dùng cái từ barely và hardly trước một cái động từ trong cái câu nói của mình. Tôi không thích bạn, tôi không thích bạn cũng dịch y chang trong tiếng Việt luôn, nhưng mà con cái câu này nói tránh, nói dạo, nói nhẹ để ít gây sát thương cho người ta khi nghe. Còn câu này thì straightforward, nói thẳng ra luôn. Rồi như vậy ở đây là mình đã xong hai cái cấu trúc này. Và ở đây thì nhắc lại thôi là do là ở đây ý là nói rằng là khi mấy bạn xài cái cấu trúc instead á, thì mình sẽ có cách nói là mình nói mà mình lại thích làm quá nhiều thứ đi, nhưng mà cuối cùng mình làm cái này thì cuối cùng mình làm cái này thì người ta sẽ dùng cái câu nói đó và thay vào cái từ instead ở cuối câu. Mình trước khi mình chọn lựa thì mình phải